Sự phối hợp giữa màu xanh và đỏ kết hợp với viền trắng tinh xảo nào. Wow, kèm ốc đinh tán được chân thật hóa bằng hiệu ứng Battle. Phần thể hiện này rất là xuất sắc luôn. Hi, all my friend. Welcome to unboxing and review the Transformer today. Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả các bạn đến với Xbox Review Transformer của mình ngày hôm nay nha. Và hôm nay bên cạnh mình đây là Optimus Prime DOTM đến từ 3A phiên bản Premium. Cái này thực sự là một cái con hàng rất là hiếm luôn. Mình nói hiếm là tại vì còn nguyên siêu nha các bạn. Mình để đến bây giờ mình mới unbox, và tại sao hôm nay mình mới unbox review cho các bạn xem cái phiên bản này? Vì sắp tới ThreeZero sẽ phát hành cái phiên bản là Optimus Prime Revenge of the Fallen size DX nha các bạn. Đáng ra thì mình phải review một cái dạng 3A Premium mà Revenge of the Fallen. Tuy nhiên là cái phiên bản đó 3A không có. Mình chỉ có cái phiên bản này thôi. Thì cái phiên bản này nó cũng tương tự như phiên bản kia, nó chỉ khác một vài cái chi tiết thôi nha các bạn. Đó, thì hôm nay mình review, mình nhắc anh em lại nhớ lại cái dạng Optimus này để đón chờ cái video sắp tới của mình nha. Bây giờ thì bắt đầu thôi. Mất siêu rồi các bạn. Rồi, mình sẽ đánh giá sơ một chút về cái hộp ha. Cái hộp cho mình cái cảm giác rất là xịn sò và dày dặn luôn. Và cái giấy này là cái giấy nhám nè, có in hình chìm cái em ốp này các bạn thấy không? Nó làm mình nhớ đến cái hộp của cái MB đó, nhưng mà MB thì cái tông vàng ha. Mình sẽ có một cái chữ Transformer rất là lớn ở đây. Ở dưới đây thì có một số cái thông tin của 3A nè. Cái hộp rất là tinh xảo và đẹp. Bây giờ mình sẽ đi ngay phần unbox tiếp theo. Một cái cuốn sách này các bạn. Khá là đơn giản ha. Wow, đi ngay vào phụ kiện này các bạn. Hai cái kiếm này các bạn. Số cái box nhỏ như thế này ha. Cái này có thể là gắn lên trên giáp đây. Đây các bạn xem ha. Wow, nhựa thôi mà sơn rất là tinh xảo luôn. Theo là mình có một cái bánh xe như thế này ha. Mình sẽ có một cái cây súng ở đây. Wow, cực kỳ to luôn các bạn xem nè. Nó cho mình hai cái phần kính cửa xe này các bạn. Đây là cái giáp trên ngực ha. Có một cái lớp xốp nữa nè. Đó. Rồi đến ngay nhân vật chính của chúng ta luôn. Wow. Các bạn xem nè. Quá là to luôn. Mình thấy thì nó cũng khá là đầm tay nha các bạn. Vừa rồi thì mình đã unbox cho các bạn xem em Optimus Prime DOTM đến từ 3A Premium nha các bạn. Rồi tất cả những thành phần có trong box thì mình để trên bàn nha. Đầu tiên là mình sẽ có em nhân vật chính nè. Vì đây là bản S nên mình sẽ có một cái súng rất là lớn như thế này ha. Hai cái phần kiếm năng lượng nè, một cái phần móng đấm ha, 4 cái bánh xe như thế này. Rồi hai cái port kính cửa xe nè và 4 cái port nhỏ như thế này ha. Ngoài ra thì mình cũng có một cái dụng cụ hỗ trợ để bật pin ở phía sau và một cuốn sách hướng dẫn như thế này ha. Và em ốp vẫn chưa dạng hoàn thiện nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đi vào một số bước lắp ráp để đi vào dạng hoàn thiện nha. Rồi trước khi vào review chi tiết, mình sẽ nói đôi điều về phiên bản Optimus Prime lần này. Đây là dòng mô hình Premium với tỷ lệ lớn của 3A. Và theo thông tin mình được biết thì hiện tại 3A đã được thâu tóm lại bởi ThreeZero nha. Có thể nhận thấy sự khác biệt khá lớn giữa Premium của 3A và Premium của ThreeZero. Với những phiên bản của 3A thì dường như đa phần là nhựa toàn bộ nha các bạn, không có kim loại nên mô hình khá là nhẹ so với thân hình ha. Giống như phiên bản bên cạnh mình đây nè. Còn phiên bản của ThreeZero thì sở hữu khung xương kim loại nên mô hình có độ nặng nhất định. Mình đã review em Megatron The Last Knight, các bạn có thể xem lại link mình để trên này nha. Và cho đến thời điểm hiện tại thì đây là phiên bản Optimus Prime DOTM Premium tỷ lệ lớn duy nhất từng xuất hiện. Các bạn có thể đã biết qua về phiên bản này nhưng còn rất là nhiều điều chưa được phân tích kỹ về cái hay của mô hình này sở hữu cũng như những điểm đáng tiếc còn tồn tại nha. Trong video này mình sẽ phân tích toàn diện các vấn đề trên. Và biết đâu trong tương lai ThreeZero sẽ ra mắt phiên bản Optimus Prime
Dark of the Moon DLX rồi phát triển lên Premium, giống như phiên bản Optimus Prime Revenge of the Fallen DLX sắp được phát hành tới đây. Còn bây giờ thì không mất thời gian nữa, đi ngay phần review thôi, let's go! Trước khi thực hiện review thì mình đã xem lại rất là nhiều lần các đoạn phim cũng như tìm kiếm hình ảnh đồ họa chuẩn mực và tham khảo thêm hình ảnh về tượng của Prime One để tìm ra cách nhìn nhận tổng quan và khách quan nhất có thể. Đầu tiên là về tổng thể, với chiều cao tầm khoảng 50 cm thì đây là một trong những mô hình với kích thước lớn nhất trong thế giới Transformer. Tỷ lệ tổng thể của bản thân rất là hài hòa hợp lý. Cơ bản bước đầu nhìn qua là bám sát phim theo tạo hình của Optimus Prime trong Dark of the Moon. Cảm giác cầm nắm đầu rất là chắc chắn luôn các bạn. Tuy chỉ bằng nhựa thôi nhưng mà cái độ dày dặn và cứng cáp của nó cho mình một cái cảm giác rất là đá. Vẫn cảm giác được độ nặng của nó vì nó lớn nên cho mình cái cảm giác như vậy nha. Chứ nếu đúng ra thì so với thân hình này thì mình phải nói là nó hơi nhẹ. Về chất liệu bề mặt cho mình cảm giác rất là cảm tình. Toàn bộ mô hình được sơn tinh xảo với hiệu ứng giả kim loại, bề mặt rất là mịn màng, có những chỗ hơi sần nhẹ nha, không quá sáng bóng. Chất mờ kết hợp với hiệu ứng Battle Damage cho cảm giác rất chân thật. Mình thích nhất là cái chất hơi cũ cũ trên cái mô hình này nè. Về phần đầu thực sự là có rất là nhiều điểm đáng tiếc luôn các bạn. Nếu nhìn sơ qua thì cho cảm giác bám phim với tương đối đầy đủ chi tiết, nhưng nếu phân tích kỹ thì sẽ có nhiều điểm bất ổn nha. Đầu tiên là về tỷ lệ, thì tỷ lệ phần đầu có hơi hẹp về chiều dọc nè, nên cảm giác cái mặt nó hơi hớp một chút xíu ha. Tiếp theo là phần mắt, các bạn có thể thấy hai cái phần mí mắt này bị hẹp nên tạo cho thần thái chưa có tốt, nó bị che mất phần tròng mắt bên trong. Điều này minh chứng cho việc mình nói về tỷ lệ đầu. Nếu đúng chuẩn thì phần mi mắt này nó phải hạ xuống sát với phần mặt nạ bên dưới. Và một điểm cực kỳ đáng tiếc là cái phần tròng mắt này nó chỉ có hai cái điểm nhỏ thôi nha các bạn. Dù bên dưới có những chi tiết sọc nhưng cũng rất là khó cứu vãn cho phần này. Nếu đúng chuẩn thì phần mi mắt phải rộng ra và tròng mắt tròn to và nó có vân xanh nha. Một cái điểm nữa là các chữ Cybertron không được thể hiện trên cái phần mặt nạ và cái phần tai bên này nha các bạn có thể xem nhé. Và vì sai tỷ lệ nên chi tiết trên trán này, chi tiết dưới cằm và phần tai này cũng cảm giác nó bị nhỏ nha các bạn. Và một điểm mình cần lưu ý là cái phần nắp trên này nè, nó bằng nam châm ha. Thay pin rất là dễ và thuận tiện luôn. Các bạn lắp hai cái pin AG13 vào đây. Tuy nhiên các bạn để ý nhé, đây mình không hiểu tại sao trên cái nắp này nó lại cho hai cái chi tiết nè gắn trên này, và cái này chỉ bằng nhựa thôi, rất là mảnh, các bạn đụng vào nó sẽ rất là dễ gãy luôn nha. Và một điều đáng tiếc tiếp theo là không có cái phần mặt bình thường, phần mặt nói chuyện nha các bạn, chỉ có cái phần mặt ở dạng chiến đấu thôi. Điểm ưa thích duy nhất của mình trên phần mặt này có lẽ là chất sơn. 3A vẫn thể hiện cái chất sơn Battle rất là tốt trên phần mặt này nha. Tiếp theo là phần mắt này có LED cả công tắc ở phía sau đầu nè, mình sẽ bật lên ha. Thực sự là một điểm rất là tiếc luôn, tại vì cái mắt con ốp là nó phải màu xanh nha các bạn, chứ không phải màu trắng như thế này ha. Và nó chỉ là hai cái điểm nhỏ xíu như thế này thì mình thấy nó không có đẹp. Đúng ra thì nó phải có cái vân mắt tròn và màu xanh thì nó phải đẹp hơn. Tiếp theo là về phần khớp, thì khớp đầu là khớp cầu khá là mượt mà và chắc chắn ha. Phần đầu có thể xoay được 360 độ nha các bạn, và các bạn phải xoay khéo một chút xíu thì mình có thể xoay được 360 ha, tại vì cái này nó vướng giáp bên trong này một chút xíu nè. Vì lợi thế khớp cầu nên đầu có thể xoay được đa hướng và đặc biệt là có thể ngửa cổ lên như thế này nha các bạn. Tiếp theo là về phần thân, thì phần thân cơ bản là theo phim nhưng có nhiều chi tiết bị lược bỏ, thậm chí là làm khác đi với phim. Đây có thể là hệ quả của việc sử dụng khớp, tuy nhiên mình sẽ phân tích để xem có thực sự là đúng như vậy hay không nhé. Tổng thể phần ngực này được sơn rất là tốt từ trước ra sau ha, tạo cảm giác cũ kỹ và chất chiến đấu rất là chân thật. Phần kính xe cố định thể hiện được chất kính cũ nè, nhìn vào thì thấy được chi tiết bên trong có cần gạt nước rất là sắc nét nha các bạn. Phần vân lửa thì được in rất là sắc nét, sự phối hợp giữa màu xanh và đỏ kết hợp với viền trắng tinh xảo nè, kèm ốc đinh tán được chân thật hóa bằng hiệu ứng Battle. Phần thể hiện này rất là xuất sắc luôn. Và các bạn để ý nhé, ngay cả cái phần kính này nè, các bạn để ý nha, chút xíu thôi, phần kính chiếu hậu này nè cũng được mạ chrome để có thể là soi gương được luôn. Tuy nhiên có một điểm lưu ý nhé, những cái chi tiết này nó rất là nhỏ và nó được làm bằng kim loại và mình thấy rất là mảnh. Các bạn nếu dùng lực quá là nó sẽ bị gãy, và cái này bị gãy thì rất là xấu nha. Ở giữa hai phần này, các bạn xem ở vị trí này nha, không có được làm chi tiết nên mình thấy nó bị trống trải và không sát phim nha. Thậm chí là mình đánh giá nó bị sơ sài luôn các bạn. Phần mình thích nhất ở mặt trước có lẽ là hai phần giáp này các bạn. Thực sự được sơn kim loại rất là chân thật và đẹp. Sự chuyển đổi tự nhiên từ màu đỏ sang màu cam nè, từ màu cam chuyển qua màu đỏ nè, kết hợp với những hiệu ứng giả ốc đinh tán kèm một chút vân lửa nhẹ ở đây. Phần này là có khớp có thể điều chỉnh được cái vị trí như thế này nha các bạn, lắc qua lắc lại như thế này để tạo cái sự đa dạng cho cái hình dáng nha. Và cái thực sự là cái màu sơn này nó làm mình rất là ưng ý luôn. Hai phần kính xe này có khớp cầu nên mình có thể lắc được các cái hướng như thế này ha, và tạo cảm giác sinh động luôn. Tiếp theo là chi tiết phần giữa ngực kéo xuống phần eo nè các bạn. Đây các bạn xem nhé. Đây là một trong những phần không bám phim ha. Đầu tiên là chi tiết phía dưới logo Autobot, mình thấy nó khá là trống trải và không bám phim nè. Ngay cả phần 6 múi bụng cũng không được làm sát chi tiết. Các bạn có thể thấy hai lớp chi tiết xếp chồng lên nhau nè. Phần chi tiết bên ngoài được làm bằng nhựa mềm. Cái đây chỉ là nhựa mềm thôi nha, và nó có khớp, mình có thể lắc được các cái hướng như thế này ha. Tuy nhiên trên phim thì hai phần này có khoảng cách khá là rộng nha, và có thể thấy rõ được cái chi tiết bên trong này nè.
Ngoài ra cái phần này cũng khá lớn để tạo thành cái hình rễ quạt nha. Và vì bị lược bỏ chi tiết để có thể linh hoạt hơn về khớp nên cái phần eo này rất là trống trải và thiếu cái sự kết nối với phần bên dưới. Và bên dưới này thì phần đèn cũng có thể bật sáng nha các bạn. Đây, ở phía sau này nè, mình sẽ có một cái công tắc ha, ấn vào đây nè. Và mình thay 2 cục pin vào trong cái nắp này ha. Đó, thì các bạn sẽ thấy là cái đèn nó sáng nè. Và cái đèn này ánh sáng màu trắng thì mình thấy nó cũng không có bám phim luôn. Đúng ra trong phim nó phải là màu xanh nha. Hai cái phần led phía đây và phía trên đầu vẫn là màu trắng luôn. Thực sự mình rất là khó hiểu. Tiếp theo nữa là phần hông của ngực trước nha các bạn, cũng không sát phim luôn. Phần này trên phim sẽ là các chi tiết piston tách rời để nối từ trước ra sau nè. Nhưng trên mô hình này thì nó gom lại thành một cái cục cực kỳ khó chịu luôn. Và mình thật sự khó hiểu với một mô hình cao cấp giá trị cao như vậy. Nhưng cũng có những chỗ làm quá sơ sài như vậy dù không bị ảnh hưởng gì đến khớp hay transform nha các bạn. Về mặt sau của thân thì mình thấy nó có phần bám sát phim hơn nha. Các chi tiết nối với nhau khá là hài hòa ha. Mảnh giáp trên lưng được in vân lửa rất là sắc nét và battle rất là đẹp luôn. Phần mình thích nhất có lẽ là cái chi tiết màu đỏ này nè, được sơn hơi bóng, cảm giác rất là cứng cáp, ôm lấy hai phần bình xăng phía sau rất là đẹp ha. Phía trên cái phần giáp này được làm bằng 2 cái phần ống khói nè, giả hiệu ứng như ống khói cháy chân thật ha, và được làm cao su nên mình cảm giác nó sẽ an toàn hơn khi chơi nha các bạn. Phần bình xăng thì mình thấy là được mạ lên nhìn không khác gì inox luôn và cái chất rất là chân thật. Đáng tiếc nhất ở cái phần phía sau này có lẽ là phần dưới của 2 cánh màu đỏ này các bạn. Trong phim thì trong này nó có cái chi tiết nha, còn cái này thì nó để trống luôn, hoàn toàn trống trải, không có một chi tiết gì trong đây, mình thấy rất là tiếc. Toàn bộ phần thân trên kết nối với bên dưới bằng một khớp cầu lớn rất là chắc chắn, có thể xoay bên qua bên phải và qua bên trái như thế này một góc 90 độ nha các bạn. Thường thì xoay toàn thân như thế này mình thường thấy ở các mô hình đời đầu ha. Sau này thì được cải tiến hơn thì họ đã tách cái phần bên dưới và phần trên thành 2 khớp nối. Điều này thì giúp cho cái cử động nó lại linh hoạt và thực tế hơn nha. Phần trên có thể cúi tới trước qua thế này nha các bạn, và nghiêng qua phải, nghiêng qua trái ha, và xoay được đa hướng luôn, các bạn có thể xem nè. Và có lẽ là 3A đã hy sinh các chi tiết ở phần eo để giúp cho cái phần này nó có sự linh hoạt hơn nhé. Tiếp theo là về phần tay, thì phần tay cơ bản là bám sát phim nha các bạn, nhất là các cái mảnh giáp bên ngoài nè, nó bám rất là tốt luôn. Phần giáp vai được bo cong 3 chiều kết hợp với vân lửa rất là sắc sảo. Chi tiết vai sát bên cạnh cũng làm bám phim, tuy nhiên tỷ lệ vẫn chưa có tốt nha. Trên thực tế thì 2 cái đường kính này nè nó phải tương đương với nhau, nhưng trên mô hình này thì cái phần màu đỏ nè mình thấy nó hơi to hơn so với cái phần phía trên này nhé. Cái phần ống bạc này cũng có thể kéo ra và đẩy vào để thay đổi hình dáng một chút xíu nha. Và cái phần chi tiết vai nhọn ngay trên vị trí này cũng không sát phim nha. Nếu mà đúng thì cái phần màu xanh này nè nó phải lệch ra bên ngoài chứ nó không phải nằm thẳng trên này nhé. Phần yêu thích nhất của mình trên cánh tay này có lẽ là cái phần bên dưới này nè. Rất là lực và bám sát phim cực kỳ mạnh mẽ luôn ha. Cái chất sơn cam chuyển dần lên cái màu đỏ kết hợp với chất Bactodamid làm cho phần tay này hiệu ứng thị dáng rất là tốt. Tuy nhiên mình sẽ thích hơn nữa nếu cái phần Bacto này nó chỉ cần làm trầy như thế này thôi. Còn cái hiệu ứng tróp sơn các bạn thấy loang lỗ này nè thì mình thấy nó không có chân thật lắm ha. Và cái điều chưa ổn trên cánh tay này có lẽ là phần chi tiết xớ cơ chưa được thể hiện tốt. Mình nhìn vào bên trong này hoặc ở những cái phía sau này nè các bạn xem nhé, vẫn còn thiếu rất là nhiều cái chi tiết luôn. Thì về khớp tay, đầu tiên bên trong phần nách nó có một cái khớp nảy mềm nha các bạn, giúp tay có thể lắc ra phía trước như thế này và lắc ra phía sau, nó 3 nấc nha các bạn. Đây bình thường nó ở nấc giữa ha, đầu tiên đẩy ra trước rồi và đẩy ra sau, và đây là cái khớp nảy mềm, mình thấy nó rất là chắc chắn và mượt mà nha, đẩy rất là nhẹ nhàng luôn ha. Tiếp theo là về biên độ đưa ngang thì các bạn để ý nhé, 2 cái port trên này nè, 2 cái bắt giáp này nè, mình có thể đưa lên đưa xuống được như thế này ha, và chỉ là cái khớp bản lề thôi. Cái này cũng vậy nè, mình đưa lên đưa xuống như thế này để mình tạo cái khoảng trống để mình đưa tay lên nó được tối đa nha các bạn. Rồi, đầu tiên thì mình sẽ đưa tay lên nhé. Và cái đây là cái khớp nảy. Và các bạn thấy không, cái này mình chỉ đưa lên được tầm khoảng 50 độ thôi, nó không có quá nhiều. Nếu mà cái phần này nè, nó cho mình một cái chi tiết có thể trượt cái giáp ra phía này á, thì mình nghĩ cái này nó sẽ đưa tay lên cao được hơn nha các bạn. Tiếp theo là về phần xoay tay 360 độ thì các bạn lưu ý giúp mình nha. Khi mà mình xoay đó, đây mình lắc nhẹ nhẹ thử nè, thì phía bên trong này nó cũng xoay theo. Đó các bạn thấy không? Nhưng mà đúng ra thì cái phần này cố định, nó chỉ xoay cái phần phía bên ngoài thôi. Thành thử nếu các bạn cầm và các bạn xoay như thế này ha, tỷ lệ gãy phía bên trong này rất là cao luôn ha. Vì vậy khi xoay các bạn lưu ý nhé, các bạn giữ chặt cái phần này ha, giữ phía bên trên hoặc là phía bên dưới cũng được. Rồi bắt đầu mình mới xoay nè. Đó, và cái khớp này nó rất là chắc chắn và cứng luôn. Đó, và cái này là khớp nảy nha. Các bạn nghe cái tiếng đanh không? Wow. Đó, mình phải giữ thế này thì nó mới an toàn nhé. Tiếp theo thì bên dưới này cũng có một cái khớp lõi ha, giúp toàn bộ cái tay này có thể xoay được 360 độ luôn, các bạn xem nhé. Tiếp theo nữa thì phần cùi chỏ. Phần cùi chỏ này chỉ là khớp bản lề đơn thôi và nó là khớp nảy ha. Và rất là tiếc mình chỉ có thể gập tay được tầm khoảng 90 độ như thế này thôi. Nếu mà nó thiết kế được cái bản lề đôi á, thì mình sẽ gập được sát hơn ha.
Tuy nhiên cái phần khớp nảy này thì mình thấy nó khá là mượt, cái cảm giác tiếng nảy nó không có đanh, nghe kịch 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 rất là nhẹ nhàng luôn các bạn xem nhé, và rất là chắc ha. Tiếp theo là về bàn tay, thì bàn tay này là một cái khối khớp cầu nha các bạn, rất là chắc chắn luôn, có thể xoay được đa hướng luôn ha. Và cái phần mũi bàn tay này nè các bạn xem nhé, nó có một cái phần giáp như thế này cũng tương đối là bám theo sát phim ha. Rồi ở đây thì mình có tất cả các ngón đều full ngón luôn, và ngón cái thì có khớp cầu có thể xoay đa hướng nè và gặp được như thế này. Tuy nhiên các bạn để ý nhé, những cái khớp còn lại nè nó có 3 cái khớp, tuy nhiên nó chỉ có thể gặp như thế này thôi chứ không gặp sát hơn được nha. Có lẽ là ba muốn cố định cái tay nó theo cái hình dáng như thế này thôi chứ không gặp được hơn nữa. Phần chân thiết kế với tỷ lệ rất hài hòa cân đối với phần bên trên, tuy nhiên vì thiếu chi tiết nên kết nối về thị giác có vẻ không cao nha các bạn. Ở ngay vị trí này nè thì có hai cái mảnh giáp này cũng có thể có cái khớp cầu nè, và nó xoay được đa hướng nha. Các bạn có thể thấy được là cái phần chân phía trước và cái bên hông này nè, chi tiết tương đối là tốt ha, được chăm chút và sơn rất là ổn. Và nếu nhìn kỹ thì phần bên dưới vị trí này đã được lược bỏ chi tiết khá là nhiều ha. Thật sự mình đánh giá không cao cho những phần không ảnh hưởng đến khớp và bị lược bỏ chi tiết như thế này, nhất là với một sản phẩm ở dòng premium tỷ lệ lớn và thuộc phân khúc cao cấp nha các bạn. Và cái phần chi tiết mình thích nhất có lẽ là cái phần chi tiết giáp ôm lấy cái phần bánh xe này nè ha các bạn. Phần lớp bánh xe này chỉ là bằng nhựa thôi ha, và cách sơn giả kim loại nó chuyển từ cái màu cam sang màu đỏ rất là xuất sắc, có thêm những cái lấm tấm battle này làm cho cái phần này hiệu ứng đạt thị giác rất là cao luôn. Tuy nhiên nếu xét về bình diện rộng hơn ha, thì những cái phần giáp màu xanh màu đỏ với những chi tiết cái vị trí vân lửa này nè, mình chỉ thích nhất là cái phần battle trầy thôi. Họ làm thật sự rất là đẹp và chân thật, nhưng những cái phần hiệu ứng tróc sơn thì thật sự là chưa có đẹp, vì cái biên độ hình dáng của những cái tróc sơn này nè nó tạo cho mình cái cảm giác không thật. Cái này giống như là lấy cái cọ chấm lên chứ không phải là tróc cái sơn ra ha, nên mình đánh giá không cao cho cái phần này nhé. Tiếp theo ở mặt sau cái phần bánh xe này mình rất là thích luôn, họ làm cái phần bánh xe giả kim loại và bắt sáng rất là đẹp ha. Các bạn có thể thấy ở trong này nè, nó không phải là chất inox nha, mà là một chất chrome mạ pha một chút cái phần gold đó các bạn thấy không, nó ánh lên một chút xíu nè. Và phần bánh xe này cũng được làm bằng cao su và có hiệu ứng bùn đất dính vào, nó rất là chân thực và đẹp luôn. Ở hai cái phần bánh xe bên dưới nè thì khớp cầu rất là chắc chắn, mình có thể xoay được đa hướng nha các bạn. Tuy nhiên lên đến phần bánh xe phía bên trên thì cho mình một cái cảm giác hơi thất vọng. Thứ nhất là cái khớp cầu này nó rất là lỏng luôn, các bạn xem nè, nó lỏng phạt luôn á. Và cái phần khớp này trượt để tạo cái hình để bâu dáng tốt hơn, nhưng đó các bạn thấy không, wow, mình trượt là mình bị ảnh hưởng chút xíu, mình sẽ nói chi tiết trong này. Cái này nó rất là lỏng luôn, các bạn xem nè, nó không cố định được, mình chỉ cần dùng cái lực nhẹ thôi là nó trượt đi. Tiếp theo là hai cái phần post chỗ này đó, các bạn thấy không, mình chưa nói tới thì nó đã rớt rồi. Đây các bạn xem chi tiết này nè, cái phần lõi này thì nó khá là sâu nha, tuy nhiên cái phần để gắn vào á, sâu bên trong này nè, các bạn để ý không, nó có chút xíu à. Nếu cái này nó đủ cái độ dài thì cái này gắn vào thì nó mới giữ được nha, còn không thì nó rất là dễ rớt luôn. Cái này thực sự mình cũng không hiểu tại sao, có những chỗ thì làm chắc rồi có những chỗ làm rất là lỏng, nó không có đồng bộ, làm cho mình cái cảm giác nó rất là khó chịu luôn. Về khớp chân thì đầu tiên ngay bên trong này mình sẽ có cái vị trí mình kéo hai chân như thế này ha. Đó, các bạn nghe không, kịch như thế này là nó trượt ra. Cái điều này thì sẽ giúp gia tăng cái biên độ cũng như bâu dáng tốt hơn nha các bạn. Về biên độ đá ngang thì chỉ có thể đá được 45 độ thôi các bạn xem nhé. Đó, và cái này khớp nảy rất chắc chắn ha. Mặc dù các bạn để ý nhé, trên này nè không vướng bất cứ một cái chi tiết gì, nhưng mà cái chân chỉ giới hạn ở biên độ 45 độ như thế này thì thực sự mình thấy đây là một cái điểm rất là đáng tiếc luôn. Và bên trong này cũng có một cái khớp có thể xoay toàn bộ cái phần bàn chân khá là tốt ha. Nếu mà không có vướng cái phần bánh xe ở phía sau này á, thì mình sẽ xoay được tốt hơn. Tuy nhiên các bạn để ý nhé, ở đây nó có một cái phần giáp như thế này, cái phần giáp này nó cũng có khớp nè, mình có thể xoay ra như thế này nè. Thì khi các bạn xoay một số cái chân và bâu dáng đó thì các bạn chỉnh cái phần giáp này nè, đó nó sẽ đỡ cái va chạm vào những cái vị trí khác nhé. Tiếp theo là phần biên độ đá lên trước, thì trước khi các bạn đá lên thì các bạn đẩy cái phần giáp này ra bên ngoài như thế này ha, để tạo cái khoảng trống cho cái phần chân này ha. Lúc này các bạn có thể đá cái phần chân này đầu tiên lên được 90 độ nè, rồi mình lắc ra ngoài một chút xíu, mình sẽ đá lên thêm được một chút xíu nữa như thế này ha. Đó, nó sẽ lên được tầm khoảng 135 độ nữa các bạn. Và cái này khớp nảy rất là chắc chắn ha, các bạn phải dùng lực khá là nhiều mới đẩy được cái phần này nhé. Tiếp theo là về biên độ đá ra sau, thì đầu tiên các bạn đẩy cái phần bánh xe này phía sau nè, đẩy lên phía trước như thế này ha, để nó trống cái chỗ nè. Lúc này thì biên độ được 135 độ và rất là chắc chắn luôn nha các bạn. Cái này khớp nảy ha, cực kỳ chắc chắn luôn. Về phần đá lên trước và sau thì mình thấy tương đối tốt ha. Về đầu gối thì cái này là được thiết kế bản lề đôn nha các bạn, và trước khi các bạn bẻ khớp đó thì các bạn lật cái phần giáp phía nhượng chân này lên ha. Đó, để nó tạo cái khoảng trống nè. Rồi sau đó mình sẽ bẻ nhé. Đây, thì nó chỉ được lên 90 độ thôi. Một điểm khá là đáng tiếc ha. Cái này là khớp bản lề đôi, đáng lẽ thì nó phải đá lên được cao hơn một chút nữa. Tuy nhiên các bạn xem nhé, nó chỉ có hai cái hành trình và nó rất là ngắn luôn. Và mình đưa lên như thế này chỉ được 90 độ. Và các bạn để ý sau bên trong này nè, đó,
nó không hề vướng một cái giáp gì trong này ha, cái khoảng trống cũng rất là lớn luôn. Tuy nhiên là họ vẫn không thiết kế để đưa lên cao được hơn. Và hai cái phần đầu gối này cũng có hai cái giáp có thể bật lên bật xuống như thế này nha các bạn. Tuy nhiên thì mình thấy cái này nó hơi lỏng nha, nó rất là dễ rớt luôn đó. Về bàn chân này thì thiết kế cân đối khá lớn để có thể trụ vững trên một thân hình khá là to lớn như thế này ha. Có một cái khớp cầu bên trong này nè, giúp bàn chân có thể lắc đa hướng, lắc ra ngoài một chút như thế này ha, và lắc vào trong như thế này nè. Đó, và mình thấy nó hơi cứng nha. Và có thể móc chân lên như thế này và duỗi xuống như thế này luôn. Và ở đây cũng có một cái phần giáp này giúp mình điều chỉnh để cái chân nó sẽ duỗi và móc lên nó tốt hơn nha các bạn. Phần mũi bàn chân này cũng có thể lắc lên lắc xuống như thế này ha, giúp bàn chân bám đất tốt hơn ở một số tư thế. Về phân bố kim loại này thì mô hình dường như toàn bộ là bằng nhựa tốt nha các bạn, và không có kim loại ha. Về phụ kiện thì mình có một cái phần móng đấm như thế này ha. Các bạn xem trong phim thì cái đoạn này là Up xẻ cái phần tay trái nó biến thành cái này và nó kết liễu em Shockwave đó. Các bạn để ý nha, ở đây nó có hai cái rãnh như thế này ha, và tương ứng với hai vị trí như thế này, mình chỉ cần trượt vào như thế này là rất là chắc chắn luôn. Tiếp theo thì mình có hai cái phần kiếm như thế này nha các bạn, sẽ là mỗi tay một cái kiếm ha. Nó làm bằng cái nhựa rất là cứng cáp luôn, và cái này nó sơn giả kim loại rất là tốt ha. Chi tiết mình thấy làm pastel rất là đẹp. Cái này nó sơn từ cái màu đậm nó chuyển sang cái màu vàng trong nè, nó tạo hiệu ứng giống như là cái phần này nó được phát sáng gì đó. Tuy nhiên mình hơi tiếc một chút xíu, cái phần này nó khá là dày nè. Nếu trong này nó cho mình một cái led chạy xuyên và nó làm sáng cái này á, thì mình sẽ thấy nó cao cấp và nó đẹp hơn rất là nhiều luôn ha. Và ở đây đầu tiên cái phần đuôi nè, nó có một cái vị trí như thế này, mình sẽ rút ra. Có một vị trí cái lỗ như thế này nè, mình chỉ cần nhét vào thôi là em ốp có thể cầm kiếm được ha, và rất là chắc chắn luôn nha các bạn. Tiếp theo phần đặc biệt nhất của cái phiên bản Exclusive là tặng thêm cho mình một cái phần súng như thế này ha. Và các bạn xem tỷ lệ với bàn tay này nè, mình thấy khá là lớn luôn đó. Và cái chất sơn pastel nó làm rất là đẹp, cái cảm giác giống như là cái kim loại và nó được làm cũ đi và trải qua hàng trăm ngàn lần chiến đấu. Các bạn thấy được cái phần cũ nè, nó làm rất là hay và chi tiết cũng tương đối là bám sát phim. Cái vị trí dây điện nó nối vào bên trong này nè, nó tạo cảm giác chân thật, và nếu mà các bạn không cầm vào đó thì các bạn cảm giác cái này y như là một khối sắt thực sự vậy đó, chứ không phải là nhựa nữa nha các bạn. Mở cái phần bàn tay của ốp ra nè, ở trong bàn tay này thì nó có một cái lỗ như thế này ha. Rồi mình sẽ gắn cái chốt này vào cái lỗ nè. Rồi lúc này là em ốp đã cầm súng được hả các bạn, rất là ngầu và lực luôn nha. Vừa rồi thì mình đã unbox và review cho các bạn xem em Optimus Prime DOTM phiên bản Premium của 3A nha các bạn. Và đây là bản Exclusive, đầy đủ phụ kiện luôn. Thực sự là nó còn rất là nhiều cái điểm hạn chế. Tuy nhiên ở một bình diện nào đó thì đây vẫn là một cái siêu phẩm, một cái em ốp thật sự anh em cũng rất là ưa thích đó. Nó có một cái thân hình khá là lớn, sơn pastel tổng thể rất là đẹp, cơ bản là bám sát phim, và nếu cái này để ở dạng trưng bày thì rất là đã luôn các bạn. Rồi các bạn thấy sao thì hãy cho mình biết với phần comment nha. Nếu thích hãy cho mình một like, một share, bấm nút subscribe và bấm vào nút chuông để đừng bỏ qua những video clip tiếp theo của mình. Còn bây giờ đáng làm một chút xíu, đi ngay ở phần show in nha. Let's go!
Optimus Prime.